Chị à? Em ở ngoài kia vào đây không em không đi lang thang vào đây em nướng nhò ngô đâu. Đi nhà chị đây à? Chị không nói đâu. Sao em lại ở đây á? Em đang không nhớ gì chị ạ. Em giờ em cứ đi lang thang này không biết em vào đây em thấy nhà này không có ai ở đấy em đấy tạm đây em nướng cái ngô ăn thôi. Em giờ em không nhớ em là ai, đây là đâu hả chị? Đây là nhà bác chị ở làng bên sang làm vườn. À đây là nhà bác chị à? Thế chị không phải người ở đây à? Chị nhìn em có quen không? Chị nhận ra em là ai không? Chị không biết em à? Em ăn gì chưa? Em đang nướng ngô ăn chị ạ. Chị vừa đi chợ về? Thôi em không ăn, em ăn ngô được rồi. Thôi em không ăn. Chị em nướng ngô này có ảnh hưởng gì đến đây không? Nhà chị không ở, em vào ngủ tạm. À nhà chị này chị không ở đây à? Vâng, nếu mà tối em không có chỗ nào ngủ cho em vào đây ngủ nhờ nhé. À, khi nào nướng xong thì dội nước đi à? Vâng, ok chị. Lúc nào ấy xong em sẽ ấy gọn cho chị nhé. À giờ chị về bên kia à? Vâng. Chị về nhé. Em cảm ơn chị nhé. Em cảm ơn chị nhé. Cơm mà tốt cho mình thế mà. Thì nhớ lá rau cho gà. Tôi đi xuống thăm con gái cái con. Con gái lâu lắm chả thấy về ở gì. Đó này xuống thăm cái nhà. Bầu bì lúc này ra thế nào. Mà chả thấy về thăm mẹ ở gì. Đó,
thấy nóng ruột chờ con nữa. Chả thấy con về gì. Dốc lại phải xuống cái xem này. Đầu đưa ra làm sao mà chả thấy về. Mỗi lần cứ thấy tháng về thăm mẹ lần rồi đợt này chả thấy về gì. Nhưng mà cái con Thảo chả thấy điện bảo gì mẹ. Đầu đưa nha. Dốc phải xuống cái xem này. Bầu bì thế nào mà chả cả về thăm mẹ này. Dốc xuống lại mang cho chục trứng, 20 trứng. Bồi dưỡng con thế này. Mình ngắt ít thôi cho nó ăn lẫn ngô, trộn lẫn ngô nó còn để cho nó lên xong rồi ngắt dần. Về vào đến con gái cái xem thế nào, nóng ruột lắm à. Và bầu bì nào chồng trả điện cho mẹ, vợ trả điện cho mẹ. Muốn cho nó lên 20 trứng. Bồi dưỡng này này. Tôi đi vào đây này. Nhắm gà nái đẻ này tôi được 20-30 nạc cho con gái này. Nó bồi dưỡng này này. Tôi còn đây cho nó một sống cho nó dẻo thế này. Để sống lắm cho nó ăn cho nó khỏi đỡ mổ nhau. Đỡ mổ nhau, cắn nhau như gì. Và thế nào nay gà đẻ 20 nhặt cho con gái. Đây nào 30 quả mấy. Con này đang đẻ ai mà mổ ta. Đang đẻ ăn được con nào. Đấy thế này có mà trả 40. Đầy giá quá rồi đây. Rồi cần này nó mang cho con gái khác thoải mái. Nào hết lại đấy. Cho vào túi là làm con gái. Và gọi cho cái thằng cháu này xem nào nó có đi đâu để nó đến nó đưa bà đi không, mình chuẩn bị dàn như nhiều nữa nó lại đi làm gì lại không có nhà. Gọi cho nào có nhà. Alo, bà Vĩ hả? Ừ. Thế cháu đi làm gì không, đưa bà xuống thăm con gái cái. Thì may quá. Thế sang đưa bà đi xuống thăm con gái cái nhá. Cho em nó mấy chục trứng cho nó bồi dưỡng thai nhá. Thế xong sang đưa bà đi ngay nhá. Thế bà cảm ơn cháu nhá. Chào cháu. Cái trứng vào đây để lấy cho con gái mấy chục cho bồi dưỡng thai xem thế nào. Từ lần có bầu bí giờ chả thấy về thăm mẹ gì. Chồng chả thấy điện cho mẹ mà vợ chả thấy điện cho mẹ. Này mẹ nóng ruột mẹ phải đi xuống thăm xem thế nào, mang cho tiện thể mang cho mấy chục trứng.
Chả biết được bao nhiêu quả nhưng cứ mang hết xuống rồi ăn. Hết thì hôm nào nó đẻ lại lấy. Hôm nay thì chắc là cần này nó 30-40 thì ăn thoải mái. Để cho vào lạc. Ồ, cái thằng này gọi từ nãy giờ vẫn chưa thấy đến. Lâu thế. Khả năng đang đến rồi. Bác Thành ơi! Ơi, bạn ơi! Đây, bạn đang ra. Đây, bạn đang ra đây. Dạ. Để em bác ơi! Đây, bạn đang đến đây. Dạ bác hôm nay lại đi chơi con gái hả? Bạn đi chơi con gái. Chưa bán đi cái xuống thăm con gái xem thế nào mà chả thấy nó về thăm mẹ anh. Mình lại thăm quà thăm con xem thế nào. Mấy đứa này đã cũng không để chơi vậy? Mấy con bé này nó làm như thế nó nằm uống rau mà nó không thế mà làm không ra mà gọi nhạc sợ làm xong rồi thế mà Hồng ơi Hồng ơi Hồng chào đi làm nó mở mắt nó ra mà gọi nhạc từ đây nó nằm nằm lại á. Ủa cái sao làm con như vậy con đây nó khỏe rồi không bị ai gọi nhạc. Hồng ơi, con bé này gọi thế mà nó không nhận cũng không thấy nhận tự nhiên ấy, không hiểu là thế nào làm được. Đi ra mà làm đi, còn ăn thiếu gì đi ra mà làm. Mày đi đâu mày tao làm mày chết chân chân còn đau rồi không đi rồi đi ra ngoài này làm gọi đi chưa rồi đi ra giờ là 5 giờ rồi đi ra làm đi chưa rồi không biết tự dọn dẹp cho nó sạch sẽ cái nhà cửa cái nhà như vậy đi ra đặt cho tao nắm tay đi còn áo thì mất thời gian làm chưa rồi trở lại một đi ra làm hết cái áo tay đi ăn đi nào làm thế nào thì làm đến chưa hết đi giờ đã ra đây không dọn dẹp luôn nào rất là mắt đi dọn hết cái đống này từ giờ chưa phải hết tận dụng những cái phần đất phần tí phần to là dọn hết đi để lấy đất trồng rau đi nào mua đất thì bao cái tiền một chuyến xe nó phải ít đâu một xe đất nó phải ít tiền đâu phải tận dụng một tí một tí nào
cháu cứ đi về đi, xong rồi tối lúc nào bà về thì bà điện cháu đến đón thì cháu lại đến đón bà thì bà gửi tiền một thể nhé. Dạ. Hôm nào bà về bà gọi con nghe. Cháu cái nhá, không lúc nào bà chạy qua. Dạ, nó nhỏ đấy, dạ, nhỏ biến này mà còn dầm sao nữa là mới sống chứ. Trên như mà xăm la đấy thế sao ấy. Xăm la đấy rồi. Thôi đọc từ thế con ạ. Đài Thúy Tươi xăm con gái hả? Em chào bà xăm la nhá. Vâng, chào bà nhá. Thế Hồng con vẫn làm gì đấy? Là Ôi giời, cho nó uống nước. bầu bí thế nào mà vẫn cứ làm đập đất thế hả con? Em rồi ra uống nước. Thế lâu lắm rồi chả thấy vợ chồng con về, mẹ gì mẹ nóng ruột quá. Thế mẹ hôm nay bảo xuống mang con ít trứng để bồi dưỡng bầu bí xem thế nào. Mà con cứ làm việc nặng thế thì bầu bí phải giữ gìn tí chứ. Lâu lắm rồi chồng chả thấy về, vợ chả thấy về. Hôm nay mẹ phải xuống. Nhỏ tay mời mẹ vào uống nước, rồi ra uống nước. Ê mẹ à, mang con ít trứng này cất đi để mà ăn với cả bưởi đây lúc nào thèm nhạt thì bổ mà nhé. Đỡ nhạt mồm. Ra uống nước. Con để về. Ra uống nước nào. Em mời bà uống nước đi. Em mời bà uống nước. Uống nước. Bà đây ngồi con. Bà đây ngồi đây này, mẹ xem thế nào. Bầu bí làm nó nhẹ nhàng thôi. Cứ làm mặn thì nó ảnh hưởng đến cái thai. Không phải làm mặn. Thì con dạo này ăn uống thế nào, bầu bí ăn uống thế nào, có khỏe không? Cố mà ăn vào con nhé. Lâu lắm rồi chả thấy các con về, chồng chả thấy về, vợ chả thấy về. Mẹ nóng ruột quá, hôm nay mẹ bảo thôi xuống thăm xem là con bầu bí nào có khỏe không. Mang cho con mấy chục trứng đấy để bồi dưỡng thai nhé. Cố gắng mà ăn cho nó khỏe, mà làm thì không làm nặng, làm nhẹ nhàng thôi nhá. Để giữ gìn cái thai nhá. Thế con dạo này cái tai thủng thì nó có thấy cựa mặn có khỏe không? Thì làm ít thôi nha, lâu lắm rồi chẳng thấy chồng chẳng thấy về thăm mẹ mà vợ chả thấy thăm mẹ gì, mẹ nóng ruột thì mẹ phải xuống thăm các con thì thôi thì con cứ làm nhẹ nhàng thôi nhé. Mẹ thì ở xa, thế chả mấy lúc mà xuống được với các con. Thế các con có gì nếu mà con không đi được thì con thỉnh thoảng bảo Thảo nó lên thăm mẹ nhá. Có gì thì bảo Thảo nó điện cho mẹ nhá. Thế hai là chồng may nấu vào mày, chưa nói gì nào. Thế có chuyện gì hả bà? Em có chuyện muốn nói là như này. Thế chuyện gì mà vợ chồng nó cũng chẳng nói gì nhé. Thế có chuyện gì hả con? Thì có chuyện gì nói cho mẹ biết, nhưng để mẹ cứ phải lo. Thế chồng lúc này nó còn nấu bà cái gì nữa. Thế có chuyện gì hả con? Mà vợ chồng cứ giấu mẹ, chả cho mẹ biết. Mẹ cứ sốt hết cả ruột ra từ nọ này, thì mẹ nóng ruột quá. Mẹ lại phải xuống để xem là vợ chồng tình hình thế nào. Mà chồng chả thấy điện cho mẹ, vợ chả thấy điện cho mẹ. Thì có cái chuyện gì thì cứ nói cho mẹ biết để mẹ phải lo. Có chuyện gì cứ nói cho bà biết đi. Nấu bà là gì, đến nào phút này nó còn nấu. Thôi là thật nhạ. Nó không nói được. Hôm nay tôi nói thật với bà là con này là bị sảy thai là hẳn rồi. Có khả năng còn không sinh đẻ là cho tôi với cháu ấy. Hôm nay tôi nói cho bà biết ấy.
Thế sao lại khổ thế hả con? Sao lại xảy ra cái nông nỗi này à? Thế thì mẹ, cuộc đời mẹ đã khổ suốt rồi, bây giờ lại đến con. Mẹ mong con đưa đứa cháu cho mẹ để vòng bế, mà bây giờ lại đến nông nỗi này thì mẹ cũng khổ quá thôi con ạ. Sao lại thế này, con cứ làm nhiều cho nên nó ra mất cái khổ thế, con không giữ gìn cho mẹ, cho nó cái thai cho nó khỏe khoắn. Tôi là mẹ tính ở cái nhà này tôi thì có phải làm cái gì tôi có bác làm nặng lên, tôi chiều mong chỉ có ăn rồi mới đi chợ mới ấy, có làm cái gì nặng đâu mà chẳng qua là không sinh đẻ được thì nó thế thôi. Thế bây giờ con tôi lại sảy thai mất rồi. Thế thì bà cái đợt trước ý, bà đã đối xử với con tôi không giờ gì. Nó đã về nhà tôi thời gian rồi, tôi đã không muốn nói rồi. Thế bây giờ đợt này giờ nó có bầu có bí như thế, bà lại bắt nó làm nhiều, cho nên là giờ lại thai sảy. Nhưng mà nó mới sảy thai mà bà đã bắt nó đi làm, đã bắt nó đập đất như thế thì nó chịu làm sao được. Đáng bà phải cho nó nghỉ ngơi 1, 2, 3 tháng để cho nó khỏe khoắn hẳn chứ. Giờ nó mới như thế bà đã bắt nó ra nó đập đất đùng đụp ý, thì ai mà chịu được. Con tôi nói thật với bà chứ, con tôi sót. Nhưng mà bà là mẹ chồng, nhưng mà bà cũng quá đáng quá, để cho con nó nghỉ ngơi cho nó khỏe khoắn hẵng bắt nó làm. Chứ bây giờ cái này thì đúng là bà cũng thiệt, mà tôi cũng thiệt, coi như là mất cháu không được nhỏ. Sao mà bà ác thế? Bà con tôi nó mới sảy thai mà bà đã bắt nó ra làm như thế, nó chịu đựng làm sao được. Mà bảo tôi ác cái gì? Từ này đến nay là tôi nó không phải làm cái gì đâu, nó không phải làm cái gì lại cả. Thế rồi chỉ có đi với cháu mà không giữ lại cho tôi, còn làm cái gì tôi đúng có mặt trời nó hỏi mà tôi không bao giờ tôi ác với con dâu cả. Tôi cũng biết là cả nhà tôi chỉ có một đứa con dâu thôi mà. Này tôi nhiều như chiều vong, tôi không bắt làm như vậy đâu. Bà bảo bà chiều nó như chiều vong. Thế mà sáng tôi mới đi đến cổng, tôi đã nghe tiếng bà quát nó ở trong nhà rồi. Sau một lúc sau thì tôi đi vào đến cổng, đã thấy con tôi nó đang đập đất ở cổng kia, mà bà vẫn cứ đứng bà quát thát nó. Thế bây giờ con tôi nó mới sảy thai mới được vài cái ngày, bà đã bắt nó làm như đập đất như thế thì tôi hỏi là nó giữ làm sao được. Thế là bà bảo thế thai hỏng nửa tháng rồi mà không trả đi ra mà làm thì còn làm mãi đến bao giờ thì tôi đeo mắt không có này hầu, có không hầu được như thế. Thế nào là điện vị như là bà thế nào có chịu được không? Giờ là không xin đẻ cho tôi lấy cháu lấy đâu tương lai nối dõi trong lòng. Bà nói hay nhỉ, bà nói không có một tí tình người nào, bao nhiêu tội bà đổ hết trên đầu con gái tôi, thế là không có được. Tôi nói cho bà, vợ chồng nó thương yêu nhau, thằng Thảo nó tìm đến con gái tôi, nó thương yêu nhau thì nó lấy nhau. Bây giờ bà về nhà bà, sống ở nhà bà ghê gớm quá, cho nên là bắt con tôi làm nhờ, cho nên là nó mới hỏng cái thai đấy. Cho nên là tôi nói thật bà, tôi không hài lòng với bà đâu. Cái đợt trước bà đã đuổi con tôi về rồi, tôi không nói gì đến nữa. Nhưng mà đợt này tôi phải nói với bà đấy, mà tôi nói để cho bà biết đấy. Bà sống không có tí tình người nào đâu, tôi nói cho bà biết như thế. Ồ, bà nói thế mà nghe là tôi nha, tôi mà không có tình người, tôi nói cho bà thế này, con là về phúc sẽ là về nhà tôi, về là tôi nhiều chuộng. Thế bây giờ là cứ cãi tôi nhanh nhẹn mà lại nuôi cháu không gì sinh nhật thì bây giờ bà bảo tôi không có tình người, tôi mà không có tình người, tôi đuổi đi phút lâu rồi, 1 phút nốt không ở được nhà tôi, nhưng mà tôi vẫn còn nhân lượng, tôi vẫn còn cho để ở đấy. Bà không phải đuổi. Rồi giờ đợt này là tôi đón con gái tôi về, tôi không phải để bà phải đuổi. Thế cái thằng Thảo nó đâu rồi để gọi nó về đây. Ba mặt một lời tôi sẽ đón con tôi về nhà tôi không
bà phải đuổi con tôi nhá. Thảo nó đi làm, Thảo nó đi làm từ sáng sớm rồi nó không có nhà. Bà điện nó về đây. Muốn làm nào mà nuôi là con gái này lại kéo về tôi cũng không thích nó từ ngay từ lúc đầu rồi. Con tôi làm sao tôi không nuôi được. Thôi con ạ. Ê, thôi giờ xong rồi mẹ đón con về ở với mẹ. Ở với mẹ nó sướng con ạ. Con không ở được cái nhà này đâu. Cái bà này ghê gớm lắm. Con không sống được như nhà bà đâu. Nên là thôi về ở với mẹ cho nó sướng, hai mẹ con ở với nhau. Không ở được cái nhà này đâu. Đấy, bà muốn đón con về là tạm trưởng về nuôi là bà đón nó đi ngay đi. Tôi không đẻ là gái được tôi cũng không tiếc đẻ gì nữa này ở không ai nữa đi. Tôi đoán ngay bây giờ bà gọi thằng Thảo về đây để tôi mẹ con gặp nhau là vợ chồng nó gặp nhau cái là xong là tôi đoán ngay về giờ. Thảo không ở với bà. Thảo nó đang gọi công tác nó trở về rồi. Công tác bà điện nó về đây. Mẹ ơi, vợ ơi, con đi làm về rồi ạ. Chả có khách hay sao nhỉ? Để con gái ở đây nữa đâu. Đấy, con tôi nó về đấy, bà muốn nói gì mà nói. Vâng, con chào mẹ. Mẹ xuống khi nào này? Phải con bảo để con lên đón. Anh bà đây ngồi đây để tôi có cái chuyện muốn nói với anh. Tôi không chờ anh phải lên đón. Nếu mà tôi chờ anh lên đón thì con tôi nó khổ đến mức độ nào. Hôm nay tôi xuống đây tôi mới biết là con tôi nó khổ đến mức độ như là. Thế mẹ cứ uống chân nước, còn chuyện gì mẹ từ từ nói con nghe. Đấy, mày xem mẹ vợ mày với vợ mày đang nói tao không là gì đấy. Thế mẹ ở nhà lại có chuyện gì nữa rồi, mẹ phải thông cảm với vợ chồng con ấy. Suốt ngày mẹ lại nói chuyện hay là lại quát mắng gì vợ con để mẹ xuống này mẹ giận vợ chồng con. Anh giỏi nhè. Đấy, vợ anh sảy thai như thế mà anh không nói chuyện gì với tôi. Anh cũng không điện cho tôi biết. Tôi nóng ruột thì tôi xuống thăm con gái tôi. Hóa ra là con gái tôi sảy thai như thế này. Mà anh coi công việc của anh to hơn là vợ anh. Nên là tôi xuống tôi thấy con tôi này tôi xót ruột. Này anh ra anh giỏi thật. Dạ, con cũng xin lỗi mẹ, chuyện này xảy ra cũng đường đột. Con cũng tìm cơ hội để nói với mẹ, nhưng con cũng định đưa vợ con lên đấy nghỉ mấy hôm. Thì con cũng thưa chuyện với mẹ nhưng cũng chưa kịp đưa nhà con lên trên đấy chơi. Thì hôm nay mẹ xuống chơi thì thôi mẹ cũng cho con xin lỗi mẹ. Anh tưởng là anh xin lỗi thế mà xong à? Giờ con tôi nó sảy thai như thế. Thế mà nó vẫn non nớt mà mẹ con anh đầy đọa, nó bắt nó đi làm đập đất như thế. Thế mà giờ anh lại bảo là anh xin lỗi. Lỗi của anh là cái gì? Tôi không chấp nhận cái lỗi của anh. Ủa thế mẹ, con bảo sáng con đi làm con bảo để cho vợ con nghỉ ngơi, mẹ lại bắt vợ con đi làm như thế là thế nào? Nửa tháng là con ít tuổi đi. Mà không ra làm còn làm thế nào à? Bà nói hay nhỉ. Con bà đâu mà bà soát. Con nào cũng là con tôi, lâu là con tôi. Đâu nhưng mà nó không, bà phải đẻ nó ra mà không soát. Con này đừng có nói nặng đấy. Con bảo là để con trở về đấy là con đập sau. Thì mẹ đi đâu mà mẹ vội mà mẹ lại bắt vợ con đi làm như thế? Làm để mà chồng lâu mấy cái mà ăn cái nó đến đâu rồi. Thôi mẹ ơi, mẹ cho con xin lỗi mẹ. Do công việc con không lo lắng được cho cô ấy được chu toàn này. Con thay mặt mẹ con này, xin lỗi mẹ. Thì con hứa con sẽ chăm sóc vợ con này, không để xảy ra lần thứ hai. Mà làm sao phải xin lỗi nữa? Làm gì mà phải xin lỗi? Ai cả làm gì ba cái gì cả mà đâu cứ đúng luật tôi làm, đúng luật tôi làm thì bây giờ cứ làm thế ăn vạ ai chịu được. Mẹ đừng có cố chấp như thế. Bây giờ ai thế ốm đau thì phải nghỉ chứ mẹ cứ bắt vợ con làm như thế. Thôi mẹ con bà không phải giải thích nhau nữa mà không phải cãi nhau nữa. Tôi sẽ đón con tôi về, tôi chăm sóc con tôi. Đi con. Tôi về với mẹ.
về với mẹ chăm sóc, con không ở làm gì cái nhà này nữa. Người ta không có thích tình à. Đi nói này con là con này nó không nhẹ nó trả tiếc gì. Tôi sẵn sàng tôi mang con tôi về, tôi chăm sóc con tôi. Mẹ đừng có thế đó. Chuyện mình sai này con không chịu nổi mẹ. Những ngày ở Mẹ đây thế thì con cũng đi luôn. Thôi đi con đi về mẹ. con đi theo nhau đi. Mẹ cứ ngồi xuống, con giải thích cho con xin lỗi. Tôi không nghe giải thích mẹ con nhà anh lắm chuyện lắm rồi. Tôi không nghe giải thích mẹ con nhà anh làm gì. Mẹ ơi, con xin mẹ, vợ chồng con yêu thương nhau, con không thể sống xa cô ấy được. Mẹ cứ để vợ con ở đây để con chăm sóc. Thôi. Con hứa với mẹ là con sẽ chăm sóc vợ con. Tôi không nghe nữa. Con tôi đã phải lần này là lần thứ 2 rồi. Lần trước tôi đã tha thứ cho anh rồi, bây giờ lại lần này tôi không thể để con tôi ở đây 1 phút 1 giây nào ở nhà anh nữa. Tôi mang con tôi về để tôi chăm sóc con tôi, chứ tôi để con tôi ở đây tôi xót lắm. Thôi mày không phải níu kéo mà làm gì nữa này, mẹ con này em nhau này, con được cứ đem ra này đi này. Thảo sang đây rồi này, không phải níu kéo gì. Mẹ con này ít này đi. Luôn là nhau rồi nhá nhau này. Con không chịu nổi mẹ ở đây, mẹ đã say lên nhà rồi, mẹ lại cố chấp như thế. Mẹ phải để chúng con được hạnh phúc chứ. Không phải đánh nọ. Thôi đi con, mẹ con Này. mình đi về đi, thôi chứ không phải là hôm tao mang con tao về để ta chăm sóc con nữa. Mẹ ơi, mẹ Tôi không để con ở đây nữa đâu. Mẹ đừng để vợ chồng con phải xa nhau này. Con mẹ cho con xin lỗi mẹ. Sống hạnh phúc nhau nhưng mà lần này là lần thứ 2 rồi. Anh vẫn đối xử với con tôi như thế, để con tôi như thế thì tôi lần này tôi không thể để đây, mà tôi sẽ mang con tôi về. Đi thôi con về với mẹ đi thôi. Mẹ ơi, mẹ đừng bắt vợ chồng con phải xa nhau. Không, thôi đi con ơi. Con đi về với mẹ đi. Đi về mẹ chăm sóc con đi. Mẹ ơi, cho con Thôi, anh bỏ ra, anh không phải níu kéo con tôi làm gì để tôi mang con tôi về tôi chăm sóc con tôi. Đi thôi. Đi mẹ ơi. Mẹ xuống mẹ ở đây chơi. Đi về xuống mẹ. đây chơi thì cứ ở đây con nấu cơm mẹ ơi. Thôi anh bỏ tôi ra, anh Ở buông đây tôi chơi, ra. mẹ mới xuống đây để con ấy. Tôi mang con tôi về tôi chăm sóc cho con tôi. Đi thôi Mẹ con. ơi. Thảo quay lại đi. Để là mẹ con này lên nhau này. Mẹ con này lên. Thảo quay lại đi. Không phải níu kéo gì. Để mẹ con này đi. Bà nhớ nhá. Tôi sẽ anh không muốn say em con đâu. tôi về 1 giây 1 phút tôi không cho con tôi. Nó mẹ đang giận như thế thì không bao giờ cho con em cứ tôi theo quay mẹ lại. lên trên đấy. Nhà bà đâu nhá. Rồi anh ấy. Mẹ con này lên trên đấy đón em về. Sao? Bà nhớ không bao giờ tôi cho con tôi quay lại đâu, mà 1 giây 1 phút tôi không cho con tôi ở nhà bà nữa Mẹ nhá. ơi. Nguyễn Dũng làm gì? Đi Mẹ ơi. thôi đi con ơi. Mẹ ơi. Về với mẹ. Mẹ ở đây cơm con. Đi thôi con ơi. Về hai mẹ con mình về con về ở với mẹ cho nó sướng, không ở cái nhà này 1 phút 1 giây không ở nhà này. Đi thôi mẹ con mình Mẹ ơi. về. Mẹ. Quay lại Mẹ ngay. ơi. Quay lại. Để vợ con đây cùng con đừng bắt chúng con chia nhau như thế. Không ở đây 1 phút 1 giây nữa. Con ơi Quay lại ngay. Thảo Thảo quay cái lại. làm trứng đâu con Tiếp mang nhẹ hết đi. về. Mang hết về không cho là cái gì. Tôi còn quần áo thì về nhà đủ quần áo mặc rồi. Cứ để thôi về. Níu kéo làm cái gì? Tiếp nhẹ gì nữa. Cho con xin lỗi mẹ. Thôi không lỗi tội gì anh, thôi anh đi về để tôi mang con tôi về tôi chăm sóc con tôi. Mẹ níu kéo làm gì? Tiếp nhẹ gì? Thôi Mẹ im đi. thôi Im đi đi. Thế để con đưa mẹ với vợ con. thôi tôi không Dạ, cần không anh dạ. để tôi khác gọi xe đến đưa mẹ con tôi về, tôi gọi xe đến đón mẹ con tôi về, tôi không. Mẹ ơi, để con đi để con đưa mẹ về. Không, tôi không biết, tôi có người tôi đoán rồi, tôi gọi người đến đoán rồi. Thôi anh cứ đi quay lại. Đây. Không, thôi anh cứ quay lại. Nhẹ không nhẹ nào. Níu kéo gì? Nhẹ không biết nhẹ cho nào. Này cứ để cho nó đi. Mày về ra khỏi ở với tao phát tìm cho nó. Con trai tao nó phát. Vợ con ở đây. Không thiếu gì lại. Hai mẹ con mình đi ra về đi. Thôi anh đi vào đi để mẹ con tôi về, không níu kéo gì cả. Hôm nay mày ra khỏi ở với tao rồi. Đưa lên trên nhà mấy hôm. Tao phát tìm cho con trai tao nó phát. Anh đón em sau. Thôi anh đi về đi, để mẹ con tôi về. Xe đến đây rồi, xe nó đến đây rồi. Mày đi nó quát mắt tao. Mày tưởng là tao không hỏi cho con trai tao như nào nó phát nữa. Nhả không nhả là tụi con nuôi làm gì nuôi nó cô. Con gái đi làm ra nãy. Tao hỏi cho nó phát đi.
Đấy, mẹ thấy hậu quả của mẹ chưa? Mẹ thấy chưa? Mẹ không thương con à? Mẹ không cho mày mày nhập như thế này. Đây con gái dám lấy bảy xe, nó không thể làm tiếp nhà đi, lấy nó quá. Mẹ lúc nào đấy độc phá vỡ hạnh phúc vợ chồng con ấy. Mẹ không nghĩ gì mẹ phải nghĩ cho con ấy. Bây giờ vợ chồng con mẹ phải vun vén hạnh phúc cho vợ chồng con. Bây giờ mẹ như thế đấy, mẹ vợ con xuống này bắt gặp, giờ mẹ vợ con thì nói con như thế. Mẹ thế đấy, giờ mẹ vợ con xuống đón vợ con đi rồi, bây giờ con còn mặt mũi nào lên trên đấy để nói chuyện với mẹ vợ con được nữa. Mẹ con đã công việc bù đầu rồi, đau hết cả đầu, về nhà mẹ cũng không để cho con được yên ổn. Thế mày nghĩ mẹ này không đau lòng à, không buồn lòng à? Thế lấy vợ thì phải nói nó có nữa, nói trong lòng đấy bây giờ nhà không nhà đâu mà ơi, không có nói nó giống thì lấy thìมันtiếp nhà làm gì? Mẹ nói thế, lỗi không phải là do cô ấy, nó là chỉ là tai nạn không may xảy ra thôi. Cô ấy đã mất đi đứa con rồi, tinh thần suy sụp, sức khỏe thì yếu, mẹ cũng phải bao bọc cô ấy, thông cảm cho cô ấy. Thằng này mẹ đầy đọa cô ấy như thế, con không hiểu được mẹ. Là như thế không phải là đẻ được nó là hỏng mãi rồi. Thế cái luật ở nơi là phải có con, lấy là phải có trong có giống. Đang để gia đình nhà mình phải bao bọc cô ấy, che chở cho cô ấy. Thằng này mẹ đẩy cô ấy đi như thế, bây giờ con không nói chuyện với mẹ nữa. Thế mày không phải là con được sao được không? Thế không con bỏ nó thì cho lấy nó bác, bắt tìm nó bác. Thì anh hoàn toàn như ra đó. Mà từ giờ mẹ đừng can thiệp vào hạnh phúc của con nữa. Con không thể sống theo cô ấy nữa. Mẹ đừng tìm người nọ người kia cho con. Con để cô ấy 1-2 nữa con sẽ lên con xin lỗi mẹ. Vợ con đón vợ con về. Mà mẹ không sống được với con thì chúng con sẽ đi. Con không ở đây nữa. Thế thì đi lên nỏ nó, tiếp đẻ đi níu kéo nó lên nỏ mới ấm đó. Thôi mẹ nghỉ đi, con đi chỗ khác đây. Mua